Sôm cơ rộp nâng chùm rệp xú, ớ lục lục srei nẹ nên cơ nhá nâng bởi mở tên ớ khní chia tì mê trời. Sôm cho rùm rùm lệch tục phong. Cảm ơn các mơ cá cầm vị thí Master Chef, cứ chef rịt thi từ tuôn mô rộn nạp hiệp hơi. Cứ đời xa tay. Chà thà ta một bình mùl hạt ở vầy nốt ai lời dân tam đàn bồ rộm lùm ớt tên ớ khní. Tam bồ rộp bồ rộm chá bạc cá bì mật phép snat sná nâng lông, xí sô phòn rịt thi. Bạn ở đằng thế, lúc xí sổ phòn rực thí đã chia cân nạc cam cá nơi khổng cam vị thí. Master Chef Khmer bàn từ tuôn mùa rực nạp hiệp hơi. Lúc bàn chôn khổng bần tục sân cổ bần toán, ICU. Đại mên chung ngư suốt khổng đồng nạc cá trong cầu. Lúc xí sổ phòn rực thí đã bọn bốn tay hai tháng lúc rực thí. Lúc mên chung ngư cần thơm, nâng rộp bình suốt tăng bí dụ nạc một hơi. Dân nam mình nè bên nít cổ bếp nơi tại bần tóc đã ốc xì sàn sân, nơi bần tục sân cổ bần toán, đâm bấy bình dìa bếp ở hù máu đập mùi dùng. Tớp đỏ chanh, đâm bấy công ối chồng khăn. Hới, nơi ấy kê hạt thàn bong bồn cổ bán phơ rung bồn xóm, rụi rò chia sạch đâm bấy chăm tư tú, chef ở thị. Dân tam rửa dạ Facebook ở bờ nè rì mẹ đà mình chung một tháng, mấy hình. Bạn bằng hóa xa rừng thuật muối nằm một nịp bằng tạch thà. Chôn rùm rùm lệch tục phong bù, gót nâng cừu xa khá nhóm rộp an khá nế dù nạ một hơi. Chánh chôn bà tết đôi bóng bồn. Bên tù tù đâm nâng muối ní, cứ bất chết đài khăn nạ. Xôn bú tư ở bàn sông, gót tập tế khốt một nịp bằng tạch tì. Chà bè đà tù tù bàn đâm nâng ní bất chụp nhạp bởi nâng rừng thuật chật khăn mềm tên. Mình nực xa mà thá. Bạn bằng chí vật lươn bạp này sở. Khơi anh quán, bởi chìa cả nạ cam ca cam vị thí Master Chef Khmer, rồi sắp bật đà. Mình được xe mà thả lộp miền chung ngứ, đọt thông ngộ bạp này sở bật chìa ăn nặt lộp khẳng mềm tên. Giang nam mình có xôm cho rùm rùm lệch tốc đỏ kìm cọm bóng phân, chìa mùi nâng cọm cổ xa này sọ phong. Chà hời tệ tông nâng bồ rùm mình đi đáy có xôm chọp tại trâm này, ốc cũng mong bốn tiếng ốc này. Xôm chạy subscribe nâng rụp cận đăng lâm bây tờ tuột bàn bồ rùm mênh thamay chìa bần tỏ tiền. Xôm ọc cún, xôm cổ rụp lìa.